Alright, mathematics times. Wait, is it the time we finish like the math section and we go to continue the physics, right? What question is that? You said 640, right? 640. Moment. 640. Oh my god, it's a long way. I have to go. Don't go back to page 1, please. 640. Okay. 640. For math, calculate the area of a triangle shown to the right. Mình phải tính toán cái diện tích của cái hình tam giác được show ra bên phải. So 640. Damn. And then my Zalo asked me to log in again. It's so annoying. Why do you always have to ask to log in and then verify by captcha? So annoying. Extremely. And then I have to go back to where I was and then perfect. Have to go back to where I was. $640, right? You said. Okay, 640. You have to calculate the area of a triangle shown to the right. So you have a triangle like this, and you know that this is a 90-degree angle. And this is 2 plus square root of 2. And this is 4 minus square root of 2. And you have to calculate the area of a triangle shown to the right. So this should be the easy one, right? Just time it. So basically the area is of course half of this one. Half this one times this one. Times 4 minus square root of 2. It's quite straightforward. Now, so half of 8 minus 2 square 2, and then plus 4 square root of 2, and then minus square root of 2 times square root of 2 is like 2. It's gonna be 8 minus 2 is 6. 6 plus 2 square 2. But then, because there's a half here, so it means it's going to result in 3 plus square root of 2, right? Isn't it? Is it A? Can you check, please? It's actually an easy question. 641. They ask you to rearrange that thing to make x a subject. Một cái câu phải bắt phải rearrange để làm sao cho x trở thành chủ ngữ, thành cái chính. You have to rearrange square root of 4 divided by x plus 9 equal to y minus 2 to make x the subject. So once again, maybe it's good to just look at all the answers. And all the answer you can see that there's a denominator. Nó có cái tử số ở trong tất cả mấy câu trả lời. Mẫu số. Denominator. Y plus 1, y minus 5, something like that. So what does it mean now? Also, answer A and B, you can see that y minus 2 square. So the hint here is to square both sides, of course, right? Nó phải square cái hai bên lên, phải bình phương cái hai bên lên. So square both sides, you're gonna have y minus 2 square. But then maybe we should not break this one apart, because look at the answers. It's y minus 2 square. So we should not break this one, right? Mình không nên phá nó ra, tại vì các câu trả lời nó đều có cái y trừ 2 bình phương lên rồi. So maybe just move this one to the right. Minus 9. And then
x is gonna be equal to 4 divided by the whole thing. And then what you're gonna have? You have to break it apart anyway. Kiểu gì cũng phải phá nó ra hả? So y squared minus 4y plus 4 minus 9 is gonna be y squared minus 4y minus 5. So, look at all the answers. There's nothing like this. But answer C, D, and E suggest that you have to factorize them. Không có câu trả lời nào nó là như thế này cả. Nhưng mà cái câu trả lời C, D và E nó suggest, nó đề nghị một điều là mình phải biến nó thành một cái tích số, factorize nó. So, just look at all the answers now. Answer E. You can see that y plus 1 times y plus 5, it cannot result in minus 5 over here, right? Cái câu E, cái y cộng 1 nhân cho y cộng 5, thì cái 1 với 5 nó không thể nào nhân nhau, nó tạo ra cái trừ 5 này được. So answer is wrong. So let's try answer C then. Is it gonna result in this one? Thử câu C xem. This is answer C, okay? So y squared minus 5y plus 1y minus 5. Very good. Minus 5 plus 1 is minus 4, right? And minus 5. Okay, so it's exactly the same thing. So answer C is the answer, isn't it? However, check answer D as well. Y squared plus 5 minus D is going to result in plus 4y, not minus 4y. Nếu mà chọn câu D thì nó sẽ nhân ra nó là y bình cộng 4y mới đúng. So D is not the answer. So the answer is C. Say again. Câu D nó sẽ ra là cộng 5y trừ y, tức là cộng 4y. Cộng 4y. Okay. See? Okay. Question 642. Now, when 5 is subtracted from 5y, careful, subtracted from, which means 5y have to minus 5. Khi 5 bị trừ từ số trừ 5, tức là 5x trừ 5. Right? Khi 5 bị trừ từ cái 5x, tức là nó là 5x trừ 5, right? So it's 5x minus 5. The result is half the sum of 2 and 6x. Cái kết quả nó là một nửa của tổng của 2 và 6x. Mình phải hiểu cái câu này nha. Mình mà ghi lầm là mình chết. So when 5 is subtracted from 5x, it's 5x minus 5, okay? Not the other way around, okay? Không phải cái điều ngược lại đâu nha. Mình phải hiểu cái tiếng Anh này nha, mới diễn giải được nha. You have to understand the way, the English here. So 5x minus 5, the result is half the sum of 2 and 6x. Okay? What's the value of x? You have to find x. Tìm x thôi. Easy, right? Should find out that D is the right answer, isn't it? Nhưng mà nếu em hiểu lầm cái câu này, em lại quất cái này ngược lại, nó sẽ ra cái câu đáp án khác. If you misunderstand that when 5 is subtracted from 5x, you flip it the other way around, the answer is of course different, isn't it? So be careful. This question is also to test your English too. Question 643. You have to estimate this number.
Mình phải phỏng đoán, tức là nó ra con số bao nhiêu. Estimate this number 54.98 plus 225 square divided by square root of 905. You have to estimate this one. That's funny, right? That is so much fun. Yeah. How do you estimate this one? Okay, in estimation you have to take this one. Okay, so basically square root of 505 is about 900, right? Let's say that's around 900. This number you have to make it near to something. Cái con số này phải làm sao nên nó gần gần đến một cái con số nào đó khác. Let's say 50, 56, 54. You have to make it near to something, or like I say 55, okay? Because round up. How about this number? 225. 225 square. Okay, fine. Let's just take 225 square it. How much you have? 5, 10, 2, 10. This one is 11. And it's gonna be 50, 450, 450, 6, 10, 5, and then it's gonna result in 5.0625, isn't it? And then gonna be equal to, this is about 60, isn't it? Khoảng 60, about 60. Divided by square root of this one is 30, isn't it? So the answer should be 2. See, it's not that hard. Không khó vậy đâu. It's not that hard. Mấy con số nó gần cái gì đó mà phải nhận được. These numbers are very near to something. You have to be able to see it. No! This is 54.98, not times 98. Is the answer 2? 644. Wow, you have something biology related. Liên quan đến sinh hóa, sinh học này. Pain nerve impulses are twice as fast as normal touch impulses. So basically, they are impulses that causes the receptors on your skin to feel it. Nó có những cái impulses là những cái xung điện hay là những tín hiệu mà nó làm cho da mình nó cảm thấy, những cái receptor, mấy cái bào quang cảm nhận đó, nó sẽ cảm nhận được. So we have pain nerve impulses, những cái thần kinh mà cảm nhận cơn đau á, thì nó có những cái xung thần kinh cảm nhận cơn đau thì nó nhanh gấp đôi những cái xung mà chạm vào bình thường. Mình chạm vào cái gì mình sẽ cảm thấy, like when you touch something you feel it, right? When you touch you feel it, but when you have pain, like ouch, pain is actually 2 times faster than touch. Cái cơn đau á, nó chuyển cái xung điện thần kinh sẽ nhanh gấp đôi cái touch. If Yoon touches a boiling hot pan, this message reaches her brain 1 meter away in 1 millisecond. What is the speed of a normal touch impulse? Nó hỏi là nếu mà Yoon đụng vào một cái chảo nóng mà đang sôi lên luôn, cái thông điệp này nó đến với lại cái não cổ cách đó 1 mét trong vòng 1 millisecond. Hỏi tốc độ của cái normal touch impulse là bao nhiêu?
So it's a normal speed equal to distance divided by time. Nó chỉ là tốc độ bằng quãng đường với thời gian. But be careful. Now the pain nerve speed. It's actually, look at all the answer. It's meter per second, right? You have to change the unit. Tất cả một câu trả lời đều là ở mét trên giây, phải đổi đơn vị. So 1 meter divided by time is 1 millisecond. This is 0 point. So 1 millisecond means 1 over 1000, right? 1 millisecond là 1 trên 1000. 1 over 1000 second. So it means that it's gonna be 1000 meter per second, right? Chia phân số bằng nghịch đảo, nhưng nghịch đảo của nó. Divided by a fraction means you times the opposite of that fraction. But this is the speed of the nerve, the pain nerve, right? Tốc độ của cái pain nerve. But they ask for the speed of normal touch impulse. Since pain nerve impulse are twice as fast, normal touch impulse speed should be 500, right? Because it's half of that. Tại vì cái pain nerve nó nhanh gấp đôi. Nó nhanh gấp đôi cái normal touch impulse mà. Thì suy ra normal touch impulse sẽ bằng nửa số này thôi. Because a normal touch impulse only like half as fast. So what's the answer? Is the E? E, very good. Câu này hợp lý. So this is actually correct. Đi lẹ lắm. 500 meters per second. Question 645. Solve the simultaneous equations. Mình phải giải cái hai phương trình, hai cái phương trình mà đồng thời này. So simultaneous mean at the same time, right? Simultaneous nghĩa là cùng lúc. Sim mean the same. Simultaneous happen at the same time, diễn ra cùng lúc. Sim là the same á, y chang nhau. So you have two equations that happens at the same time, and you have to solve it for x, y bigger than 0. You have to solve it, okay? X, y đều là số dương hết nha. So x, y is all positive integers. You have to solve it. Can you please solve it? Bỏ nó vô xong rồi thế vô. Just have to, yeah. So it's gonna be like y equal to square 2 minus x. And then you substitute into x squared plus y squared equal to 1. You should have like x, sorry? You mean like if you want to square this one so it loses the square root of 2? Could be done, but what is it for? Because it's gonna be like, you know, x plus y squared and then you break it, you're gonna have 2xy, right? Nếu mà mình phá căn nó ra, mình phá cái bình phương nó sẽ có là 2xy, nhưng mà để làm cái gì? Nó sẽ không thế được. You cannot substitute anything to find anything if it's like 2xy after that, right? You can't. So that is not a right way. Cái cơ bản là phải làm sao mình thế được cái gì mình đơn giản nhất. So the answer here you have to be able to substitute something that is simple, like for example y equal to this 1 minus x, for example.
So square 2 minus x squared equal to 1. So square plus 2 minus 2 is gonna be 2 minus 2 square 2x plus x squared, and then move number 1 to the left. Chuyển số 1 vô bên đây. So you're gonna have, yes, 2x squared minus 2 squared 2x plus 1 equal to 0. So you have a quadratic equation, you can find it. Phương trình bậc 2. Quadratic equation. Delta equal to this one square minus 4, a is 2, c is 1. This one is going to be 4 times 2, it's 8, right? 8 minus 8 is 0, so you have only one root, có một nghĩa nhất thôi, so one root. It's gonna be minus b is gonna be 2 square 2 divided by 2a, which is it's gonna be square 2 divided by 2, right? Yeah, square 2 divided by 2. And then since y equal to square 2 minus x, gonna be square 2 divided by okay. So square root of 2 minus like half of square root of 2 is going to be half of square root of 2. So you have x and y are both square root of 2 divided by 2, right? So answer is A. Can you check please? A. Very good. Alright, let's move on to question 646, but let me just erase the board first. Can you read, please? You know, it's the same thing. Okay, meter, decimeter, centimeter, millimeter. So divided by 1000. Okay, it's always like a. Nó theo một cái kiểu như vậy. Bây giờ số mili thì chia 1000. It's like okay. It's always like divide by 1000 to get to milli something. God, I haven't had the vacation in 3 years. 3 năm chưa đi nghỉ. For me. Thanks to COVID. But anyway, I'm just too hardworking, I guess. Yeah, I teach online all the time now during COVID. Why? I'm used to it, so no problem. I love online tuition. Six, 4, 6. Which of following statements is false? Câu nào sau đây là sai nè. So congruent objects always have the same dimensions and shape. Congruent là cái góc mà đồng dạng á. Congruent giống kiểu đồng dạng với nhau. Hoặc là nó giống như là, can you check the dictionary, what is congruent? I don't think so, opposite, it's different. Yeah. Nhớ congruent nó bằng nhau á. If I remember. Congruent is like the same if I remember right.
Sorry? Tương đẳng là bằng nhau, tức là hai cái bằng nhau. So if you have congruent angles, so the two angles have the same degree. Giống như là cái góc mà nó bằng nhau, nó tương xứng, nó bằng nhau á. So congruent objects means like the object is the same, or have the same dimension, shape. Nói chung nhớ là congruent là phải cùng góc, cùng angles. If I remember right, congruent angles or things would always have the same angle if I remember right. So according to what I remember right, it must be C, the wrong one. Dựa vào những cái thầy nhớ được congruent thì nó phải là cùng góc, cho nên câu sai nó sẽ là cái câu C, if I remember right. Yeah, it's like for example, these two angles are congruent and they have the same degree. Yeah. Nó giống hai góc này, hai góc congruent này, nó sẽ cùng độ. Can you check, is it C, 646? C, right? So of course they must always have the same angle. Nó luôn luôn phải cùng góc nha, nhưng mà không chắc là nó sẽ cùng cái hình dạng hoặc là cùng cái dimension, là cùng cái kích cỡ nha. Những vật thể congruent với nhau, like congruent object can be like this. Congruence, yeah, they have the same shape, but they might not have the same dimension, right? Nó miễn sao là nó cùng cái hình nào đó, hoặc nó cùng số góc, nhưng mà nó không chắc chắn là nó phải cùng cái kích cỡ dimension. Những vật thể mà nhìn nó ná giống nhau nhưng không chắc là cùng. Nó nói là congruent object nè. Cái khái niệm congruence nó chỉ có nghĩa là gì? Cùng góc thôi. I think the idea of congruent things just mean like they have the same angle, okay? So it means that surely C is the wrong one. Cho nên sure là cái câu sai là câu sai. Cùng góc thôi mà. Of course, B. Congruent objects can be mirror images of each other. Những vật thể này nó có thể là hình qua gương phản chiếu với nhau. Of course, my two hands are mirror image of each other, and they are congruent because they have the same like shape, but just the opposite, right? Same angle. Nó có cùng góc nhưng mà nó chỉ đối nghịch nhau thôi. D. Congruent objects can be rotation of each other. Những vật thể congruent có thể là nó là cái sự xoay vòng của nhau. Like if I just rotate this one, it's still congruent to this one, right? Mình xoay cái này nó vẫn congruent với cái này. E. Two triangles are congruent if they have two sides and one angle of the same magnitude. Hai tam giác là đồng dạng nhau nếu chúng có hai cạnh và một góc có cùng cái độ, cái biên độ. So let's just say that if they have the same two sides and one angle of the same magnitude, right? So of course it means that this one must be the same, isn't it? Cái cạnh còn lại của phần nhau, the last side must be the same as well. So of course they are congruent. Đương nhiên nó sẽ congruent, right? Okay, so 646 is C. Okay, question 647. You have to solve the inequality. Mình phải giải cái bất đẳng thức này. So x squared bigger or equal to 6 minus x.
Interesting. Sorry? You can just move them to one side and then, yeah. Second? Yes. Em nhớ năm học đó nhưng mà cái is nó trường phải dấu. Yeah, but nhưng mà nó chuyển qua bên kia nó cũng giống như là bình thường đó mà. Chừng nào mà nó nhân chia nó nhảy qua thì mới đổi dấu. If I remember. My memory is not as good as it was before anyway. But it's gonna be like minus x move here is gonna be plus x, minus 6 equal to 0. Anyway. I don't think we should try to find delta. We have to find a way to make this one into a factor, I think. Phải làm sao biến nó thành cái tích số. Ok, nhìn số trừ 6 đi. Look at minus 6. It's gonna be something 2 times 3, right? Đó là cái gì đó 2 với 3. And look at this one, it's plus 1, right? So it's gonna be minus 2 and 3, right? Nó sẽ là số trừ 2 và số 3 nhân nhau. Tại vì cái này nếu mà cái này là trừ 2x nè, cộng 3x nó sẽ là x. It must be like minus 2 and 3, right? Because minus 2 times 3 is minus 6. And minus 2x plus 3x gonna be plus x. Okay, so what do we have here? Isn't it? We can test it. Just time it in and it is find something similar to this. This is correct. Nhiều khi mình viết ra mà nó sai á, có thể là dấu trừ nằm đây này. A minus can be somewhere here, but it's good to check it, you know. X squared plus 3 minus 2. Okay, x. Okay, minus 6. Okay, good. We good. And if this one is bigger or equal to 0, so what does it mean? Có mấy trường hợp. If this thing times this thing is bigger or equal to 0, both of them must be positive, or both of them must be negative, right? Nếu mà hai cái số này, hai cái tích này nhân nhau mà nó lớn hơn bằng 0, tức là sao? Cả hai cái này đều phải lớn hơn bằng 0, hoặc là cả hai này đều phải nhỏ hơn bằng 0, right? Like for example, if you check this one, like for example, if minus 5 times minus 6 is still bigger or equal to 0, right? Because 30. Hai này đều dương hết hoặc hai này âm hết nhân nhau. It has to be like both of them are positive or both of them are negative, isn't it? So so what do we have here? Two cases, and this is like two cases, but then simultaneously it has to happen at the same time. Cái dấu này là cả hai đều phải xuất hiện cùng lúc nè, mà cái này là hoặc nè, cái này là và nè. This is or, this is and, right? Okay, so and then we have to solve it. Move here, and then it's gonna be phải vẽ trục số ra nha. You need to draw like the lines to figure out the answer. So first thing first, this is 0.
x bigger or equal to 2? It's gonna be and x bigger or equal to 2, and then x has to be bigger or equal to minus 3, right? Minus 1, minus 2, minus 3. So it means that you have to eliminate all of these things and only count this part, right? Mình chỉ có thể count cái phần này thôi. So it means that x is bigger or equal to 2. How about the other one? Còn cái phần còn lại thì sao? Just draw it out and you can see. And then 2 smaller equal to 2, so it means that all the things here are eliminated. And then x is smaller equal to minus 3. So it means that all of these things are eliminated as well. So what does it mean? X smaller equal to minus 3, right? And based on these two, you have to redraw this thing again. In order to find these two, yeah. Bây giờ mình phải làm sao mà các cái điều kiện này là hoặc nha. So now it's or, okay? So x bigger or equal to 2. So you're gonna have this region here, but x it's smaller equal to minus 3 is gonna be this one. So this region is not chosen. No, maybe this one. Thì mình chỉ chọn hai này thôi. Let's just choose the other one, but not this middle, right? So what's the answer then? Yeah, it's B. It's B. Answer B. Thực sự đến đây là biết rồi. Đến đây là mình biết rồi. Okay. Until here, you know the answer already. Cái mấu chốt của nó là làm sao mình tìm cái này nó ra được cái số này nè. I think the key here is to find how to factorize here, you know. Nhưng mà nó sẽ ra một cái con số này nó dễ dễ như 6 chẳng hạn. There'll be an easy number like 6 or something like that. So you can factorize into minus 2 and 3. Okay. 648. The hypotenuse of an isosceles right-angled triangle. Okay, some term to know. Okay, isosceles. Isosceles means tam giác cân nha. Tam giác cân, isosceles tam giác cân nha. Isosceles triangle. Tam giác cân. Isosceles means like two sides are the same, isn't it? And if two sides are the same, the two angles should be the same here, right? Hai cạnh này nó như nhau. Isosceles means the two sides are the same. It also results in this angle being the same too, in a triangle. Now, and you also have a right angle. What is a right angle? Right angle là góc 90 độ. Right là thẳng thớm, đúng đắn, 90 độ. Right angle mean like 90 degree angle. So hypotenuse là cái cạnh huyền. Hypotenuse. Hypotenuse cạnh huyền. Okay. Right angle and isosceles. So it means that this angle is 90 degree, right?
Này 90 này. And this one is the same. So it means this one is 45 degree, right? And this one is 45 degree as well. The hypotenuse is this hypotenuse is x centimeter of a right angle triangle. This one is x centimeter. What is the triangle area in terms of x? Nó hỏi là cái diện tích của cái triangle này khi tính bằng x là bao nhiêu? So, how can you find the area? What do you need? What do you need? Yes, you can need. Yeah. You might need this height, or you can need the two sides, right? Yes. Có hai cách. Thứ nhất là mình sẽ cần cái height, cái chiều cao của nó, hoặc là mình cần cái cạnh này. But what do you choose? Okay, we need the side. Okay, we will do that. Okay. Alright, let's just say that ABC. Okay. Okay, so okay, so this is a special triangle, right? Đây là một cái tam giác đặc biệt. So what's up here? BC cạnh huyền nó sẽ là bằng một cái cạnh bình thường nhân căn 2 right? Tại 45 độ. Because it's a special triangle, you see this is 45 degree. So it means that the hypotenuse is basically the side times square root of 2. However, you know the BC sides. So it means AB equal to x divided by square 2 centimeter. But AB is also equal to AC because this is an isosceles triangle. Tam giác cân mà, trên hai bằng nhau. Area is actually equal to half of AB times AC. So half of the x squared 2 times x squared 2 so is equal to half x squared divided by 2 is going to be x squared divided by 4, right? B Okay, 649. 649. Mr. Hurd derives a formula. What? He doubled the value of x and y and halves the value of a and triple the value of q. What happened to value of q? Bây giờ cái chữ derive này đừng có tưởng là nó derivative là đảo hàm nha. Cái chữ derive này á, nó có nghĩa là tìm ra được. So the word derive here doesn't mean derivative. It means that you found this formula, okay? It just means that. Nó chỉ có nghĩa là tìm được cái công thức này thôi. Okay, so okay, if he doubled the value of x and y, half this value and triple this value, what happened to q? So what happened to q? So the new q, right? So the new q, cái q mới nó như thế nào? So you double the value of x, you have 2x, double value of y, half the value of a, so and then
triple divided b. So you have 9b, right? So what happened? Đó, mình phải làm sao mình so sánh với cái này. Just have to compare the new Q to the Q, yeah? So what do you have? 4x squared moment. I think we should not do that because Q is still like x plus y squared, right? You have to keep this thing the same when you compare. Mình phải làm sao mình giữ cho cái này y chang nếu mà lúc mình so sánh nó sẽ dễ dàng hơn. So maybe it's better to move number 2 out. Tốt hơn nếu mà mình chuyển số 2 ra ngoài để mình nó giữ cho cái form này. So 2 x plus y. I just moved number 2 out, you know. This one is half, right? Half of A. So half here can jump here. So it will become 4.5 B, isn't it? Cái số nửa này á, nó có thể nó rớt xuống bên đây được nha. Cái số 2 này rớt xuống đây được nha. Number 2 can jump here, so it becomes like a moment. The number 2 can jump here, become 18 actually. And then we have 2 squares 4x plus y squared A divided by 18b. And then 2, 9. Sorry? What do you say? Nè, như vậy nè. And it looks like you have to, it's actually Q divided by 4.5, right? Because this one, the whole thing here. Oh, moment, no. Q actually has 3b here, but this is 4.5b. So what does it mean? It's actually 1.5 times 3b, right? Mình phải làm sao cho nó biến đổi thành cái dạng của Q nha. So this one is actually Q divided by 1.5, right? Này cái này là Q, and this is Q. This whole thing is Q here, divided by half. Divide by half means divide by 3.2, which means mình đảo là 2.3Q, isn't it? Tức là làm sao? Nó sẽ gia tăng là 2/3. It will increase by 2.3, right? Is it D? Sorry? What? Oh, đúng rồi. Oh yeah, you were right. Because if it's new Q is 2.3Q, it means it dropped by 1.3, right? 1 divided by 3, right? Nếu mà tại vì cái new Q nó bằng 2/3 Q đi, tức là nó là cái Q cũ trừ cho 1/3, tức là nó giảm 1/3. Oh yeah, it decreases by 1.3. So it's actually equal to Q minus 1 per Q. Nè, cái Q cũ giảm 1/3 của nó. The old Q minus a third of that of itself, right? So it's a, câu này phức tạp đó nha, cái câu này nó còn lừa ngay góc cuối nữa. This is tricky and tricky to the very end. Question 650 was the last math question. Mất tiếng là toán. Okay, consider the graph of, oh my god, graph. Cân nhắc cái biểu đồ của cái này, hai này. Cái nào sẽ là đúng? Which of the following is true? Both equation intersect the x-axis. Cả hai cái equation này nó đều cắt trục x.
Now, this is a really long one. Okay, I'll have to erase the board, okay? Thật sự không cần phải vẽ đâu. Chỉ dựa vào từng điều kiện mình đoán thôi. Just guess on each of the conditions that the question gives you. Each of the answer, I think. I don't think you have to draw like the graph out. Thật sự toán nó thể nó test cái độ tinh nhanh, độ nhanh nhạy của mình thôi. Math it tests how fast you are because you don't have much time. For in the exam, I don't think you have much time to solve everything. Yeah, what do you say? I think you can. Yes, why not? What? You're not allowed? Perfect. Như vậy nó mới là đúng á, tại vì nó test cái khả năng mà mình có thể nhiều kỹ năng lắm. It tests several of your skills. This is medical school, you know. Remember, medical school is not a joke. Không phải trò đùa. Now, so you have y equal to x squared minus 2x plus 3. This is question 650 was the last one. Đường cuối á. The biggest box. And now, which of following is true? Both equation intersected x-axis. Cả hai cái equation này đều cắt trục x. Nếu cắt trục x thì sao? Cắt trục x thì cái gì bằng 0? Y bằng 0. If they intersected x-axis, it means y equal to 0. Let's try it, okay? If y equal to 0 and equal to this one. Nếu mà cái này nó có nghiệm, tức là nó có cắt. So if this one you can find the root x, at least one of them, then it means it intersect. If it doesn't, then it doesn't intersect. Nếu nó không có nghiệm của cái này, thì tức là nó không thể nào intersect được. Giờ làm hai cái cùng lúc nha. Thực sự là hai cái này nó đều là những cái phương trình mà nhìn có vẻ nó thấy suy ra tích số được, right? These two all you can figure out the factors. So it means like 3 is like 1 and 3, right? 1 và 3. Nó sẽ là 1 và trừ 3 này vậy. I think it's plus 1 and then minus 3, I think. But then it doesn't combine to become this one. Maybe it's like this. Yeah, because minus 1 minus 3 is 3. Okay, x squared minus 3x minus x. Oh, it's gonna have to be this one. You have to do delta anyway. Không ra. Phải dùng delta thôi. Nó làm sao ra cái số nào mà nó liên quan nữa? Like, you have to find something that is related to this one. Okay, that's funny. Cái số cuối cùng này nó phải là cái gì nhân cái gì á. This one has to be something times something, yeah. Anyway, let's do delta. Okay. Okay, delta b squared minus 4a c 4 minus 12, which is smaller than 0. This is no root, okay?
Cái này nó delta nhỏ không, tức là không ra nghiệm. Delta equal smaller than 0, it means there's no root for this one. No root. This one also, I'm sure you will find it. Delta equal to 36 plus 40, which is bigger than 0. You have two roots, isn't it? But answer A is say both equations intersect at y-axis, which is wrong, right? Because only one of them intersect. Chỉ có một cái nó cắt ở hai điểm thôi, còn cái này nó không cắt. This doesn't intersect at all. So A is wrong. B, neither equation intersect the y-axis, which is also wrong because you know that one of them intersect. Mình biết được là có một cái nó sẽ intersect, một cái nó sẽ cắt, cho nên câu B sai nốt luôn. C, the first equation does not intersect the y-axis. The second equation intersect the y-axis. True. Câu C đúng. C is actually true, right? D, the first equation intersect, the second does not. D is wrong. Câu D sai. E, only the second equation intersect the y-axis. What y-axis? Nó kêu là chỉ có cái hàm số thứ hai, chỉ có cái đầu thị thứ hai nó intersect trục Y thôi. We already know that C is the right answer, right? But let's check E, okay? Mình biết C là câu đúng rồi đó, nhưng mà chữ check câu E sao? So intersect the y-axis is mean x equal to 0. Okay. Cắt trục Y thì x bằng 0. Okay, so y equal to three. Okay, so this is 1 point. This is 0, 3, right? Nó cắt một điểm. And this one is x equal to 0, so y equal to 0 square. Kiểu gì cũng có hai điểm mà. One way another you have 2 points, right? So E is wrong. Kiểu gì cũng có hai điểm, cả hai là đều cắt hết, được E hết. Both of these graphs intersect, so E is wrong. Okay, so the answer is C. Can you check, please? Okay, let's move on to okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.